Xin chào mọi người, chúng ta tiếp tục thiết kế chi tiết tiếp theo phần 2 toàn về Inventor. Room brand cycle là 48, dimension 45, này là 45 luôn. Ok, finish là chút 55. Ok, sketch cycle là 35. Ok, extrude cắt rồi extrude cắt là 5. Ok, mirror brand. Ok, sketch cycle là 20, finish là chút 1. Ok, brand offset brand 10. Ok, sketch chọn bậc brand 1 lại fill là để frame là ok, tension ok, dimension
Invention, hai cái điểm đáy này. Invention là 66. Ok. Room lại ok. Không được đây. Lại ta chọn lại này. Không được đấy. Và 66 lại dimension 66 chia 2. Ok. Dimension tại sao không có vô tầm điểm đây? Đó. Ok. Rồi. Nghe sao ạ? Sao ok. Này là xem tương lai. Heart. Ok.
finish execute. Mười ok. View mirror right. Ok. View red là 4, view là 4. View red apply. Ok. Chọn vật liệu. Ok. Ok, mình thiết kế xong cái bài tập cao Inventor 3D dành cho người mới bắt đầu. Xin kết thúc video tại đây ạ.